ở Nhật gây xấu da và nổi mụn, thật không? Về mặt kinh nghiệm, với gần 20 năm sống tại Nhật và Mỹ, uống nước máy không cần đun sôi, mỗi ngày dội cả tấn nước lên mặt, mũi, đầu, tóc và body, nhưng mà da mình sau hàng chục năm vẫn tạm có thể gọi là ổn không cần chỉnh đi, thì Châu rất muốn trả lời với các bạn rằng không phải như vậy đâu. Cả về mặt tâm lý cũng rất muốn trấn an các bạn là không phải. Nhưng sự thật lại buộc mình phải chia sẻ với các bạn rằng đúng vậy, nguồn nước máy ở các nước như Nhật, Mỹ và các nước phát triển khác trên thế giới như Canada, Anh, Úc, Singapore v.v. có thể gây tổn thương da bạn đấy. Rất vui gặp lại các bạn tại kênh Dr. Châu Japan USA, nơi chia sẻ những kiến thức làm đẹp, khoa học và an toàn. Chủ đề của ngày hôm nay khởi nguồn từ chia sẻ của các bạn đang sống ở Nhật, nhưng Châu nghĩ lý do và giải pháp cho vấn đề mà Châu sắp chia sẻ ở đây cũng sẽ đúng với những bạn đang sống tại Mỹ, Canada, Singapore, Anh, Úc và nhiều quốc gia phát triển khác trên thế giới nữa. Cũng như đây sẽ là kiến thức dưỡng da cần thiết cho các bạn đang sống ở Việt Nam hoặc các bạn chuẩn bị đi nước ngoài. Nhiều bạn sau khi qua Nhật từng chia sẻ với Châu là hồi ở Việt Nam không có mụn, vậy mà qua Nhật mặt nổi mụn tùm lum, rồi thì da khô, da ngứa, rồi đột nhiên bị thâm, nám, tàn nhang, kích ứng đủ thứ nữa. Có lẽ các bạn đang sống ở Việt Nam nghe như vậy thì lấy làm khó hiểu lắm. Bởi vì cứ tưởng là ở Nhật môi trường tốt hơn, không khí trong lành, nguồn nước tinh khiết, mà nước sạch đến mức không cần đun sôi cũng uống được nữa. Vậy thì da phải đẹp hơn mới phải chứ. Một trong những lý do mà các bạn ở Nhật nghi ngờ đó chính là da xấu đi do không hợp với nguồn nước ở Nhật. Châu vẫn rất muốn nói với các bạn là không phải đâu. Bởi vì với gần 20 năm sống tại Nhật và Mỹ, làn da của Châu nhìn chung vẫn gọi là ổn không cần chỉnh. Nhưng sự thật là đúng là nguồn nước máy ở Nhật hay ở Mỹ có thể gây tổn thương da bạn đấy, nếu như các bạn không biết cách chăm sóc da hợp lý. Các bạn hãy nhớ là ở đây chúng ta đang nói về nước máy thôi nhé. Tức là không có bàn đến chuyện nước sông, nước suối, nước hồ v.v. Nước máy ở đây là loại nước mà lấy ra từ vòi sen hay là shower để bạn ăn uống, rửa mặt, tắm táp, sinh hoạt mỗi ngày. Hồi mới tới Nhật thì mình cũng vô cùng hào hứng với những mới lạ của đất nước khoa học kỹ thuật và loại tiên tiến bậc nhất này, mà trong đó có cả chuyện là nước không cần đun sôi cũng uống được. Nghe quá sạch đi. Nhưng mà giá mà lúc đó biết tại sao như vậy thì có lẽ đã không trải qua một thời gian chăm sóc da vật vã tuổi đôi mươi. Gọi là chăm sóc da vật vã là bởi vì lúc đó cũng có giai đoạn da khô, bong nứt te tua luôn, xài cái gì cũng đỏ rát hết. Và nhân cơ hội đó thì một vài nốt tàn nhang xấu xí cũng bắt đầu nhen nhóm mọc lên. Mặc dù hồi ở Việt Nam thì nắng chang chát nhưng mà lại không hề hấn gì hết. Mà qua bên đây thì nắng dịu hơn, môi trường sạch hơn mà da mình lại bị tổn thương. Sau này thì Châu mới hiểu ra mình bị như vậy lúc đó là bởi vì mình đã chăm sóc da chưa đúng cách. Lúc đó thì mình dùng mỹ phẩm đại trà bán tại các cửa hàng drugstore ở Nhật. Thì hầu hết đó là những mỹ phẩm được làm từ hóa chất tổng hợp. Và dĩ nhiên cũng có những loại chứa hóa chất mạnh nữa, thuộc dạng gọi là người ta phân vào cái loại gọi là harsh chemicals, nhất là những cái loại mà sữa rửa mặt hay là tẩy da chết v.v. Nó có thể gây kích ứng ngay lập tức, hoặc cũng có thể là không gây kích ứng ngay lập tức, nhưng mà chắc chắn là nó sẽ làm tổn thương da ngấm ngầm về lâu dài. Các bạn tưởng tượng đi, một bên làm mỹ phẩm với hóa chất tổng hợp và có thể gây tổn thương da, rồi một bên là cái nguồn nước máy ngấm ngầm làm tổn thương da nữa. Hai thứ đó dập lại cùng một lúc mà da không phản ứng gì thì mới lạ. Ẩn sau chuyện nước khỏi cần đun sôi cũng uống được đó là một vấn đề rắc rối cho phái đẹp của chúng ta đấy. Sở dĩ nước ở Nhật uống được trực tiếp từ vòi là bởi vì người ta đã xử lý nước bằng cách thêm vào đó những hợp chất hóa học như là chlorine hay là hypochlorite để sát khuẩn và tiêu diệt vi sinh, nguồn gốc gây nên bệnh truyền nhiễm. Quá trình này được gọi là water chlorination
và nó được không chỉ Nhật Bản hay là Mỹ mà còn được rất nhiều quốc gia tiên tiến khác trên thế giới áp dụng nữa. Ngoài ra, người ta còn tiến hành khử các chất phóng xạ và kim loại nặng trong nước, nhờ vậy mà nước mới uống được trực tiếp từ vòi. Dĩ nhiên là không thể nào khử hoàn toàn, do đó các bạn vẫn thấy những cửa hàng người ta bán những sản phẩm thiết bị lọc nước. Cho nên để cho chắc thì nhiều người vẫn sử dụng những thiết bị lọc nước đó để lọc cho nước, lọc kim loại nặng ở trong nước để có thể uống được trực tiếp từ vòi một cách an toàn hơn. Theo thống kê của tạp chí Insider nổi tiếng tại Hoa Kỳ, trên toàn thế giới hiện nay chỉ có hơn 50 quốc gia uống nước máy trực tiếp được từ vòi như vậy. Mỹ và Nhật nằm trong số này. Đặc biệt, Nhật là một trong số các nước hiếm hoi ở châu Á nằm trong số này. Việt Nam chúng ta thì chưa nằm trong danh sách này. Chính vì nước máy ở Nhật có chứa chlorine sát khuẩn, nên nước tuy sạch có thể uống được trực tiếp từ vòi, nhưng lại có thể dễ làm tổn thương da. Chlorine vào trong nước tạo ra phản ứng hóa học sinh ra hợp chất gọi là trihalomethanes, còn viết tắt là THMS. Đây là một hợp chất có khả năng gây ung thư, ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương, gan, thận, gây viêm da, tạng cơ địa, dị ứng, hư tóc, vân vân. Nói chung rất là nhiều những ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe của con người. Dĩ nhiên, với những đất nước mà kỹ thuật cao nổi tiếng như Hoa Kỳ hay Nhật Bản thì hàm lượng trihalomethanes được quản lý rất kiểm soát và được kiểm soát rất chặt chẽ cả bằng pháp luật. Ví dụ như ở Nhật thì quy định lượng chlorine tồn đọng trong nước phải từ 0,1 mg trong 1 lít cho đến tối đa là dưới 1 mg trong 1 lít để đảm bảo lượng hấp thụ không gây hại cho sức khỏe của con người. Tuy nhiên, khó tránh khỏi việc chlorine trong nước gây ra những ảnh hưởng xấu nhất định đến với làn da. Như các bạn biết là da được bao bọc bởi một lớp màng dầu tự nhiên bên ngoài cùng có chức năng chống thoát nước và bảo vệ da chống lại các tác động ngoại cảnh. Gọi là lớp màng vậy thôi, nhưng dĩ nhiên là chúng ta không phân định được nó bằng mắt thường đâu. Dưới ảnh hưởng của chlorine, pH tự nhiên của da bị mất cân bằng và lớp màng này sẽ bị phá hủy theo thời gian, khiến cho da mất đi khả năng giữ ẩm tự nhiên, gây khô da, nứt nẻ, bong tróc. Ngoài ra, việc lớp màng này bị phá hủy như vậy càng giúp chlorine dễ dàng tấn công vào sâu các lớp da bên trong và cũng như khiến cho các tác nhân bên ngoài như là tia tử ngoại sẽ dễ dàng tấn công trực tiếp vào da và gây nên nhiều vấn đề da như là thâm nám, lão hóa, tàn nhang, rối loạn các chức năng hoạt động của da và thậm chí là sinh ra mụn cũng là chuyện bình thường. Do đó, nếu mà các bạn không tích cực chăm sóc da đúng cách nữa thì kết hợp cùng nhiều tác động xấu từ ngoại cảnh, ví dụ như là sự thay đổi nhiệt độ, khói bụi hoặc là cái độ lạnh quá khắc nghiệt ở Nhật hay là ở Mỹ, thì việc da xấu đi nhanh chóng hơn bình thường cũng là điều tất yếu sẽ xảy ra, là điều rất là dễ hiểu. Và chuyện ở Việt Nam không có mụn nhưng sang Nhật hay sang Mỹ là bị mụn là điều hoàn toàn có thể xảy ra với bạn bất cứ lúc nào. Vậy thì có phải là ai qua Nhật hay qua Mỹ thì da cũng xấu đi không? Dĩ nhiên là không rồi. Không phải ai cũng gặp rắc rối to đùng với nước như vậy. Đành rằng nước có thể là một trong các nguyên nhân gây nên những vấn đề rắc rối cho da, nhưng nhất định không phải là tất cả. Châu sẽ bàn về tất cả trong một chuyên đề khác nhé. Trước tiên, các bạn hãy triệt để tư tưởng việc da bạn xấu đi nếu có sau khi các bạn qua Nhật hay qua Mỹ không thể đổ lỗi tất cả cho nước. Quay lại câu chuyện nước có chứa chlorine. Đây là mẹo nhỏ giúp cho các bạn đối phó nhé. Cách cổ điển nhất là đun sôi nước tầm 10 phút để nguội rồi xài. Cách này giúp các bạn khử chlorine hiệu quả. Như ảnh hiển thị thì các bạn cũng thấy chlorine bị khử dần cùng nhiệt độ và thời gian đun sôi. Đây là điều đã được khoa học kiểm chứng. Ngoài ra, còn một cách khác cũng dễ thực hiện, đó là các bạn chỉ cần nhỏ 3 đến 4 giọt nước chanh vào cốc nước máy là có thể khử được chlorine trong đó. Do chlorine sẽ tác dụng với vitamin C có trong chanh và bị khử. Lượng nước càng nhiều thì dĩ nhiên càng cần tăng số giọt nước chanh tương ứng. Theo các tính toán khoa học thì 10mg vitamin C, còn gọi là ascorbic acid, là lượng cần thiết để khử được chlorine trong 1 lít nước máy. Vậy là chúng ta sẽ trung hòa được lượng nước đang có tính axit do chứa chlorine thành nước trung tính hơn, có pH thích hợp hơn cho da.
Hai phương pháp khử chlorine này đã được kiểm chứng bởi các nghiên cứu khoa học. Nếu các bạn quan tâm thì hãy xem trích dẫn nguồn bài báo khoa học mà Châu để trong phần description ở bên dưới nhé. Tuy nhiên, chẳng lẽ cứ mỗi lần rửa mặt hay tắm táp thì lại phải nhỏ chanh vô, hay là phải đun sôi để nguội rồi mới sử dụng nước? Xem chừng cũng phiền phức nhỉ. Về mặt khoa học thì đúng là nên như vậy, nhưng về thực tế thì các bạn không cần quá lo lắng về ảnh hưởng của chlorine trong nước đến làn da của mình đến như vậy đâu. Nếu, có kèm theo chữ nếu này nha, nếu các bạn là một người biết chủ động chăm sóc da đúng cách. Về ảnh hưởng của chlorine trong nước chỉ đến mức báo động với làn da khi mà bạn buông thả việc chăm sóc da, cứ để cho tình trạng chlorine tấn công da một cách vô tội vạ, tích tụ mỗi ngày, pH tự nhiên của da thì bị phá hỏng, mà bạn thì không hề sử dụng bất cứ một sản phẩm dưỡng da thích hợp nào cả. Da bạn càng nhạy cảm, tuổi bạn càng lớn, tức là khả năng bảo vệ của da càng kém, thì những ảnh hưởng của chlorine trong nước sẽ càng rõ rệt. Tuy nhiên, nếu bạn là một người biết chăm sóc bảo vệ da đều đặn và đúng cách, thì bạn cũng không nên quá bận tâm về vấn đề chlorine trong nước, bởi vì sẽ có những loại mỹ phẩm giúp cho chúng ta. Loại mỹ phẩm thích hợp nhất trong mọi chủng loại mỹ phẩm có thể giúp cho bạn bảo vệ da khi này đó chính là các loại toner. Toner là cách gọi kiểu Mỹ, còn trong tiếng Nhật thì thường gọi là lotion. Nếu như mà các bạn có lấn cấn về vấn đề toner lotion, rằng hai sản phẩm này giống nhau hay khác nhau, thì Châu rất là khuyến khích bạn xem lại một clip gần đây Châu đã giới thiệu, đó là các loại mỹ phẩm cùng loại cùng chức năng nhưng khác về tên gọi. Lý do mà toner là loại sản phẩm thích hợp nhất cho các bạn chăm sóc da khi này là bởi vì toner sẽ giúp cho các bạn cân bằng làn da sau khi rửa mặt, đưa da trở về trạng thái pH lý tưởng, có tính axit yếu, và nhờ đó tránh gây tổn thương skin barrier. Skin barrier tức là lớp màng bảo vệ tự nhiên của da. Đây là thương hiệu toner mà tôi đang sử dụng. Tất cả các loại toner của Dr. HC Organic ngoài công dụng là cân bằng pH còn đem đến những hiệu quả dưỡng da khác. Ví dụ như chúng ta có toner giúp trị mụn, hoặc là toner Herbal Plus là giúp sơ lỗ chân lông, hoặc là toner làm từ nước sakura và hoa hồng, có kèm cả kojic acid là toner chống lão hóa và dưỡng trắng sáng da, hoặc là toner làm từ hoa cúc, calendula và tinh chất artichoke là toner giúp ngừa mụn sơ lỗ chân lông và giúp hồi phục da, cải thiện thâm sẹo vân vân. Nói chung là tùy loại, tùy chức năng riêng của từng loại. Ngoài ra, lý do mà Châu rất là ưa chuộng toner của Dr. HC là bởi vì tất cả các sản phẩm của Dr. HC là các sản phẩm không chứa hóa chất tổng hợp gây khô và tổn thương da, do đó làn da của bạn càng được bảo vệ gấp bội. Bạn nào có quan tâm đến những sản phẩm mà Châu đang sử dụng thì hãy xem đường link mà Châu dẫn trong phần description nhé. Các bạn thử tưởng tượng đi, da đã bị chlorine hoành hành rồi, giờ còn thêm các hóa chất khác dập vào mặt mỗi ngày nữa thì không có ngày da te tua cũng lạ các bạn nhỉ. Cho nên với toner chính là bước dưỡng đầu tiên của quy trình dưỡng da. Nếu có thể thì các bạn hãy cân nhắc sử dụng những loại mỹ phẩm lành tính nhất có thể nhé. Sau khi mà có cơ duyên ngộ ra chân lý này, chăm chút da một cách khoa học, thì ngược lại, từ sau khi qua Nhật, da chỉ có đẹp hơn hồi ở Việt Nam nhiều mà thôi. Vậy nên các bạn đang sống ở Mỹ, ở Nhật và cả các nước khác nữa, các nước mà có nguồn nước sạch đang được khử sạch có thể uống trực tiếp từ vòi, thì cũng hãy nhớ tích cực dưỡng da nhé. Rửa mặt xong thì cũng hãy nhớ dùng toner, lotion để cân bằng pH cho da. Sau đó thì chúng ta hãy bồi bổ cho da bằng serum để tăng thêm dưỡng chất, và dùng kem dưỡng để khóa ẩm, vân vân. Nếu có điều kiện thì các bạn hãy chọn lọc cho mình các loại mỹ phẩm organic, thiên nhiên, lành tính, không hóa chất để làm giảm áp lực chịu đựng của da. Bởi vì da đã chịu đựng áp lực từ hóa chất có trong nước rồi, nếu mà chúng ta phải chịu thêm những cái hóa chất khác có trong mỹ phẩm nữa thì rõ ràng là làn da sẽ bị quá tải. Chăm sóc da không bao giờ là thừa thãi, cho dù là bạn ở lứa tuổi nào đi nữa. Do đó đừng đổ thừa tại nước nữa nhé. Chúc các bạn luôn khỏe đẹp. Nhớ nhấn nút subscribe kênh và Châu hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.